Chào các bạn, mình là Trần Đình Thanh, chỉ huy trưởng thi công dự án nhà máy 3LVN tại khu công nghiệp Lai Cách, tỉnh Hải Dương. Với nhà máy 3LVN Việt Nam thì bao gồm hai giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là hiện tại đã thi công hoàn thiện và giai đoạn thứ hai thì đang future cho tương lai. Thứ hai là cái tổng quan về nhà máy thì nhà máy 3LVN là nhà máy của Hồng Kông. Hiện tại thì giai đoạn 1 họ sẽ thi công bao gồm tất cả các cái hạng mục phụ trợ và nhà văn phòng 3 tầng, nhà kho và nhà xưởng để đáp ứng được cái nhu cầu sản xuất. Hiện tại thì chúng tôi bên Denko đã thi công hoàn thiện nhà máy. Mời các bạn đi vào cùng với tôi để tham quan nhà máy. Đây là nhà văn phòng được thiết kế là 3 tầng. Nhà văn phòng được làm bằng bê tông cốt thép. Bên ngoài kiến trúc thì được hoàn thiện bởi phần alu của sảnh chính và các vị trí ở tôn tường thì đang dùng là tôn của Bloscope ở các cái màu sắc cộng với tất cả các cái vị trí cửa kính thì để tạo nên một cái điểm nhấn của cái kiến trúc nhà văn phòng. Ở trong nhà văn phòng thì một vị trí là phòng họp và một vị trí là phòng của giám đốc. Về nhà văn phòng thì nó có những cái vấn đề nổi bật như sau. Thứ nhất là cái trần bê tông không chát phải được kiểm soát từ khâu cốt pha là hoàn thiện là phải đạt chuẩn không chát, cho nên là mình xử lý các vị trí bối nối sơn bả và nó hoàn thiện. Thì trần này được sơn màu đen tạo cái điểm nhấn rất là hiện đại của cái vị trí nhà văn phòng. Ngoài ra ở vị trí nhà văn phòng thì được làm cái mái tấm che thạch cao để che tất cả các vị trí đường ống kỹ thuật. Về tất cả các vị trí đèn trần vách kính cường lực, về tất cả các thiết bị liên quan đến MI thì được treo xuống ở vị trí cốt, đảm bảo cái chiều cao của ánh sáng và hoàn thiện thì tạo ra một số các cái điểm nhấn và cái phong cách hiện đại. Đây là phòng họp lớn của công ty và phòng họp lớn này có sức chứa khoảng 20 người cho cái công tác họp của nhà máy. Và đây là phòng showroom. Sau này chủ đầu tư sử dụng phòng showroom này để trưng bày tất cả các sản phẩm mẫu. Và đây là phòng nghỉ chuyên gia. Phòng nghỉ chuyên gia được thiết kế đầy đủ như một phòng nghỉ của khách sạn, được bố trí bởi vách kính để tăng cái không gian mở. Về các cái chi tiết về hoàn thiện thì cũng được cẩn thận và tỉ mỉ, từ các cái vị trí trần đèn, từ các vị trí ổ điện, điều hòa và các thiết bị ở phòng vệ sinh là rất là đầy đủ và đảm bảo cho việc nghỉ ngơi của chuyên gia nước ngoài khi làm việc tại nhà máy. Về công tác hoàn thiện của dự án thì chúng tôi cũng quan tâm và rất là cẩn thận, chi tiết tỉ mỉ từ các cái công tác, ví dụ như là tất cả các vị trí line của hoàn thiện cạnh góc là nó phải thẳng, hai nữa là cân xứng, thứ ba nữa là tất cả các vị trí đèn nó phải nằm ở các vị trí được chia line rất là thẳng hàng. Một số các cái đèn mà được treo ở theo ti xuống khoảng 1 mét này thì để mà thẳng hàng được thì cái sự cân chỉnh rất là cẩn thận. Về các cái vị trí mà liên quan đến vách kính cũng như là các cái vị trí liên quan đến cửa nhôm kính và các cái vị trí thiết bị là được lắp đặt theo cái bản vẽ cân xứng của kiến trúc. Về công tác ốp lát thì chúng tôi cũng tư vấn đến chủ đầu tư là các loại vật liệu về gạch, về màu là nó phù hợp với công nghiệp. Thì đây là một cái màu gạch mà nó mang lại cái sự thân thiện và gần gũi và nó rất là sạch trong cái quá trình sử dụng. Tất cả các vị trí mạch thì cũng được sử dụng bằng keo trà mạch màu xám, tạo ra một cái tương đồng về màu sắc. Đây là khu xưởng sản xuất của công ty 3LVN Việt Nam. Khu xưởng bao gồm diện tích khoảng trên 4.000 m². Hiện tại thì trong đấy thì bao gồm khu vực kho, nhà bảo dưỡng bảo trì, phòng nén khí, khu vực album lưới, và sau này tất cả các dây chuyền công nghệ thì được lắp đặt tại vị trí xưởng thi công này. Ở các cái vị trí ngoài nhà thì các hạng mục phụ trợ như là phòng điện, phòng bơm, phòng nhà rác thì đã đầy đủ để phục vụ cho cái công năng thi công sản xuất. Đây là khu xưởng sản xuất. Về thiết kế khu xưởng sản xuất thì toàn bộ dầm móng được thiết kế ở trên đài nấm cọc và lắp dựng kết cấu thép. Về phần mái thì được lắp bằng tôn Simlock và vật liệu chống nóng là bông thủy tinh và bạt chống cháy. Về tôn tường thì được có chống nóng bằng cát tường. Và đây là nền hoàn thiện của nhà xưởng 3LVN. Nền này được đổ bê tông Mark 300 và sau khi đạt đến cường độ 100% thì tiến hành mài phủ bóng liquid. Trong cái quá trình mài mình sẽ mài đến với cái tiêu chí là lộ đầu đá và phủ hóa chất
Sau đấy thì làm tiếp các cái bước theo quy trình và được phủ bóng, nên nó sẽ chống cái phát sinh bụi và tăng cường cái độ cứng của bê tông. Và đây là bề mặt hoàn thiện nền sau khi đã hoàn thành. Đây là nhà ăn, phần phía trong là phần bếp. Khi công nhân được đi từ nhà xưởng vào thì qua vị trí sinh inox để rửa tay sạch sẽ rồi vào vị trí ăn uống. Đây là bàn chữ cơm được làm bằng đá kim sa và kết hợp với vách inox kính. Phần bếp và căng tin sẽ phục vụ cho bữa ăn công nhân ở tại vị trí nhà căng tin này. Về thiết kế của nhà căng tin này thì toàn bộ là tường bê tông không trát và được sửa chữa defect, sau đấy là sơn đen. Hiện tại là mình đang đứng ở trên bể nước ngầm. Bể nước ngầm thì có hai cạnh, một là cạnh đứng trước và cạnh bên này là hai cạnh giáp với đường khu nghiệp và toàn bộ cái hạ tầng khu nghiệp, nên cái giải pháp mà đưa ra đấy là phải bảo vệ được cái hệ thống hạ tầng. Với cái vị trí đất này thì nó là khu vực đất yếu, nên là Denko đưa giải pháp là ép Glasen để tiến hành thi công bể nước ngầm. Thì trong cái quá trình thi công bể nước ngầm thì nó là cái yếu tố cần phải chạy nhanh để đảm bảo tiến độ. Trong thi công ép Glasen, đào bể rồi thi công đáy thành nắp, sau cái quá trình thi công đáy thành nắp xong và được chống thấm nghiệm thu ok thì mới lấp để tiến hành tiếp tục các cái công tác như là nhà bơm ở trên bể nước, nhà bảo vệ ở cạnh bể nước, rồi hai tuyến hàng rào ở cạnh bể nước. Nên là chúng tôi cũng lập biện pháp thi công kỹ và tăng ca làm ngày đêm để đạt tiến độ. Nhà bảo vệ thì nó được thiết kế thi công trên mảnh đất là cạnh với lại bể nước ngầm. Thì trong cái quá trình thi công nhà bảo vệ đồng nghĩa với việc là toàn bộ phần hệ thống bể nước ngầm được hoàn thiện, lu lèn đầm chặt, sau đấy mới tiến hành thi công. Ở nhà bảo vệ này nó có một chút khác, đấy là ở vị trí nhà bảo vệ nó có một cái lối đi riêng vào vị trí phòng chờ. Đây là hệ thống tủ phòng cháy chữa cháy. Phòng cháy chữa cháy nó bao gồm hai hệ thống, một hệ thống là chữa cháy tự động và một hệ thống là báo cháy tự động. Thì với kết cấu nhà xưởng và toàn bộ cái dự án của công ty 3LVN thì được thẩm duyệt hồ sơ phòng cháy chữa cháy, được kiểm tra nghiệm thu theo đúng quy định phòng cháy chữa cháy hiện hành của pháp luật Việt Nam. Thì với cái nhà xưởng hiện tại thì đây là các hệ thống chữa cháy tự động. Về các cái vị trí tủ vách tường và tất cả các cái bình bọt, bình khí là bình bột đã lắp đặt đầy đủ theo cái hồ sơ thẩm duyệt. Đây là phòng bơm được xây dựng trên bể nước ngầm. Thì hệ thống phòng bơm là đầy đủ các cái công năng như sau. Toàn bộ hệ thống bơm chữa cháy bao gồm diesel, bơm điện và bơm bù theo cái thẩm duyệt của phòng cháy chữa cháy. Thứ hai nữa là hệ thống bơm nước sạch là cũng đã hoàn thiện để toàn bộ cái công suất của phòng bơm là đảm bảo cho giai đoạn 1 và giai đoạn 2, nên cô đã thiết kế tính toán để cho cả tương lai. Ở dự án chúng tôi sử dụng hai phương án cấp nước. Phương án thứ nhất sử dụng nước từ bể dự trữ. Các dự án thì chúng ta sẽ lấy nước từ khu công nghiệp vào bể, sau đó sử dụng bơm hoặc bình tích áp dự trữ nước và cấp nước cho sinh hoạt. Phương án 2, chúng tôi nhận thấy là áp của khu công nghiệp đủ mạnh, chúng tôi sử dụng nguồn nước trực tiếp từ khu công nghiệp mà không thông qua các máy bơm, do đó giúp cho chủ đầu tư giảm chi phí điện năng tiêu thụ. Đây là trạm biến áp 800 kVA và đây là máy phát điện. Thì trong quá trình sử dụng nếu như mất điện lưới thì máy phát được chạy tự động qua hệ thống điều khiển tủ ATS, và hệ thống máy phát sẽ chạy tự động để cấp cho toàn bộ khối văn phòng và toàn bộ hệ thống phòng cháy chữa cháy của dự án. Về bên tay trái, đây là phòng điều khiển điện và tất cả hệ thống tủ điện và trạm biến áp, máy phát thì đã hoàn thành vào tháng 12 năm 2023. Về hệ thống điều hòa, ngoài khối lượng theo hợp đồng thì chúng tôi đã bổ sung chờ sẵn thêm ống đồng, dây cấp nguồn và hệ thống thoát nước ngưng. Bởi vì nếu không làm từ bây giờ thì sau này khách hàng sẽ mất rất nhiều chi phí, thời gian và thẩm mỹ. Vì khi bổ sung thêm thì phải cắt đục tường, cải tạo đường ống thoát nước và dây cấp nguồn. Vì vậy chúng tôi đã chủ động bổ sung các cái đường ống, dây cấp nguồn ngay từ bây giờ, giúp khách hàng thuận lợi trong việc lắp đặt trong tương lai. Trong quá trình thi công phần móng, đào đất móng trong khoảng giai đoạn tháng 10 và tháng 11, thời tiết không mưa, cho nên là lúc mà làm móng thì lúc nào móng cũng khô ráo.
thuận tiện cho việc thi công đổ bê tông lót này, làm cốt pha cốt thép và đổ bê tông. Chỉ có một phần ở bể nước ngầm là do đào bể sâu, nhưng mà công trường đã đào rãnh tạo hố thu bơm nước liên tục để lúc nào mặt bằng cũng khô ráo sạch sẽ, thuận tiện thi công. Về yêu cầu của chủ đầu tư và tư vấn sát đối với việc thi công dự án thì có một số yêu cầu liên quan. Thứ nhất là về yêu cầu về chất lượng. Thì chủ đầu tư là một người nước ngoài và thuê một đơn vị tư vấn của Pháp, yêu cầu rất là cao về cái chất lượng thi công cũng như chất lượng hoàn thiện công trình. Một yêu cầu thứ hai nữa là liên quan đến cái an toàn lao động trong quá trình thi công. Thì chủ đầu tư và tư vấn sát cũng yêu cầu rất là cao về cái công tác đảm bảo an toàn lao động trong quá trình thi công, không được phép xảy ra bất cứ một tai nạn gì dù nhỏ. Trong quá trình thực hiện dự án 3LVN tại Lai Cách, Hải Dương thì cái vấn đề lo lắng nhất đây là khi thời điểm có giấy phép được là giữa tháng 10 và đến cuối tháng 12 thì phải bàn giao cho chủ đầu tư. Với Denko thì sẽ cam kết là 100% là không được phép chậm. Nên là chúng tôi chỉ còn có 2 tháng rưỡi để thực hiện dự án. Thì chúng tôi phải thay đổi giải pháp về tăng cái vật liệu để giảm cái thời gian tháo rỡ cốt pha. Ví dụ chúng tôi phải dùng mác bê tông có phụ gia R3, R7 cho các cái phần bể, kết cấu nhà văn phòng và các cái vị trí dầm móng để rút ngắn cái thời gian tháo cốt pha. Ngoài ra nữa thì chúng tôi phải tăng ca, làm thêm giờ và bố trí cán bộ, bố trí kỹ thuật và trao đổi với tư vấn giám sát để cùng kiểm soát chất lượng trong cái quá trình làm overtime. Qua cái thời gian cố gắng và nỗ lực thì chúng tôi cũng đã hoàn thành dự án 100% đảm bảo tiến độ đề ra, với cái mục tiêu là đến ngày bàn giao là 2 tháng rưỡi và chúng tôi đã đạt được cái mục tiêu đề ra và cái cam kết với chủ đầu tư.